Polyp hành tá tràng là sự tăng sinh của khối u xuất phát từ các tế bào nội mô lót bên trong lòng hành tá tràng. Đây là bệnh lý hiếm gặp. Đa số các trường hợp là polyp tăng sản nhỏ, lành tính và không phải cắt bỏ. Hôm nay, phòng nội soi tiêu hóa, Bệnh viện Đa khoa Mê Linh sẽ chia sẻ với các bạn một trường hợp đặc biệt hiếm gặp, một polyp lớn ở hành tá tràng phải cắt bỏ qua nội soi. Xin mời các bạn. Nốt lên sơn to đi ạ. Và hít thở đều sẽ đỡ khó chịu. Bệnh nhân nữ 75 tuổi, tiền sử bản thân hoàn toàn khỏe mạnh, gia đình bình thường, không có ai bị các bệnh lý về dạ dày, đại tràng. Bệnh nhân đi khám vì hay đau tức ở vùng ngực, vùng thượng vị, hay nóng rát, bỏng rát ở vùng mỏ ác, kèm theo buồn nôn. Các bác sĩ lâm sàng nghi ngờ hội chứng trào ngược dạ dày thực quản, cho nên chỉ định nội soi dạ dày tìm nguyên nhân, và tình cờ phát hiện ra một polyp lớn ở hành tá tràng phía mặt sau, kích thước khoảng 1 cm, có cuống ngắn, to, bề mặt trơn nhẵn. Polyp hành tá tràng ít gặp hơn nhiều so với polyp dạ dày hay polyp đại tràng. Polyp kích thước to như vậy lại càng hiếm gặp. Bệnh nhân và người nhà được giải thích về tình trạng bệnh và chỉ định cắt bỏ khối u này qua nội soi. Đây là thủ thuật can thiệp không xâm lấn với nhiều ưu điểm vượt trội như không đau, không khó chịu. Sau thủ thuật có thể hoàn toàn quay trở lại cuộc sống thường nhật mà không phải duy trì chế độ đặc biệt nào. Tuy nhiên, một số tai biến không mong muốn có thể xảy ra như chảy máu, thủng cũng được đưa ra trao đổi với người bệnh và gia đình. Sau khi bệnh nhân và người nhà đồng ý thực hiện thủ thuật cắt polyp hành tá tràng qua nội soi, ký kết văn bản, bệnh nhân được chỉ định làm các xét nghiệm thường quy cho thủ thuật. Khi có kết quả xét nghiệm về công thức máu, nhóm máu, đông máu cơ bản, viêm gan B, HIV trong giới hạn cho phép, bệnh nhân được tiến hành nội soi dạ dày và cắt polyp qua nội soi. Kết nối dây an toàn Escort. Kết nối dây tiếp nối bệnh nhân Patient cord. Nên dùng thêm gạc tẩm natri chloride 9/1000 để đảm bảo tiếp xúc tốt nhất giữa điện cực với người bệnh. Bật nguồn giao điện. Chọn chế độ cắt, đốt phù hợp. Kiểm tra đảm bảo giao điện hoạt động hoàn hảo trước khi vận hành. Đối với hầu hết các polyp ở đường tiêu hóa trên, như polyp ở thực quản, polyp ở dạ dày hay polyp ở hành tá tràng như trường hợp này, kích thước là 1 cm, thì hot forceps và lọng điện loại nhỏ nhất với đường kính khi mở 15 mm là hoàn toàn phù hợp.
Ngoài ra, không thể thiếu các phương tiện dự phòng biến chứng như kẹp clip và các clip để dự phòng biến chứng chảy máu. Luôn đảm bảo rằng các phương tiện này sẵn sàng để sử dụng khi có biến chứng xảy ra. Quay trở lại trường hợp bệnh nhân này, vì đây là một polyp có cuống ngắn, to, lại ở phía mặt sau của hành tá tràng, nơi được cấp máu bởi động mạch vị tá tràng, cho nên nguy cơ chảy máu rất cao. Chính vì vậy mà chúng tôi tiến hành tiêm xung quanh cuống polyp bằng dung dịch adrenaline pha loãng 1/10.000 với mục đích nâng cao chân polyp và giảm bớt cái nguy cơ chảy máu trong khi cắt. Sau khi rút kim, có lượng máu nhỏ rỉ ra. Điều này hoàn toàn không đáng ngại. Cũng giống như các trường hợp sinh thiết ở đường tiêu hóa khác, các tình trạng rỉ máu này hoàn toàn tự cầm mà không phải lo lắng. Như trong video trước nói về kỹ thuật cắt polyp dạ dày qua nội soi, polyp nên được sắp xếp ở vị trí 8 giờ trên màn hình, vì đây là nơi dụng cụ can thiệp đi ra và hướng vào trung tâm. Nhưng trong trường hợp này, ta không thể xoay máy để polyp ở vị trí 8 giờ được, thì có thể để polyp ở vị trí 2 giờ, nơi đối xứng với 8 giờ, để khi áp máy, lọng điện sẽ dễ dàng tiếp cận và trùm qua polyp. Cũng như các trường hợp cắt polyp khác, chúng ta cố gắng trùm lọng điện vào cuống polyp, càng gần phía đầu polyp càng tốt, tránh thít vào niêm mạc lành xung quanh bằng cách vừa nâng polyp lên cao, vừa thít thòng lọng vào từ từ. Khi cắt polyp, cố gắng luôn để lọng điện nâng polyp hơi nhô cao hơn bề mặt niêm mạc xung quanh và quan sát được đầu thòng lọng rõ để tránh tổn thương niêm mạc lành. Kết hợp giữa đốt điện và cắt cho đến khi polyp rụng. Cuối cùng, polyp được cắt bỏ thành công và an toàn. Tổ chức polyp đã được cắt hết. Diện cắt chân polyp đẹp, không có biến chứng chảy máu. Kết quả giải phẫu bệnh của ca này là polyp tuyến ống, loạn sản độ thấp. Sau 1 năm, bệnh nhân đi kiểm tra lại và kết quả hoàn toàn bình thường.